Nấu rượu là anh từ mỏ, từ nấu, từ mẹ, từ xưa mẹ đang làm, sau đó là mẹ dạy lại cho anh làm. Ở đâu là đi mua nếp lào, xong về là ủ than trôi, rồi than trôi đâu là ủ vô men. Đặt cái men của dân bản này, không lấy cái men cho khác, rồi men này côn nó không pha, mình là nấu cái lá cây thôi, lấy cái lá cây ngoài đất là bàn từng viên. Trong vô men là để 1,5 tháng là ra men ra rượu đào nấu 2 tháng cũng ngon á, mà thời gian thì lâu 1,5 tháng được, rồi mình 45 ngày không pha chế chứ cứ lấy men bàn u xong một nấu thôi, nấu thì trở thành rượu nóng, sợ nóng đầy rượu không ra, có cái nguội nước mới là ra rượu. Ở quê đây luôn, sau này nhỏ lên trừ mọi người bên kia, văn hóa thì nói chung là theo truyền thống của người bên kia, học hết 12, sau khi mà đi học biết trên tiếng Phật học. Vì là chạy cùi cho nóng ra rượu, không có cùi mà đang nấu được, hơi chấp mà đều là do lửa nhiều thì cháy, không ngon rượu, mà lửa ít thì lâu thì ngon rượu. Tiếng Vân Kiều thì không có chữ, chỉ có biết là ngoài chữ phổ thông thôi, thì học từ nhỏ còn quen rồi thôi. Khác tiếng nói ngôn ngữ khác này, thì tiếp xúc mãi thì nhớ. Tiếp xúc với ông tà thì sợ mất, không biết rằng là mất thì không mất, lâu còn nhớ lại thì con cái sau này thì là dễ hiểu, cùng chung một nhà ông một sò thì tìm hiểu, học từ đó. Thì mất thì không biết chữ, không có chữ thôi, chữ thì chữ về phật học thôi. Chữ này là thời xưa thì cuộc sống thì khó khăn, đường xá thì chưa có, mà chữ này thay đổi hoàn toàn là đôi khác, thời xưa đỡ hơn, phương tiện nói chung là phương tiện đi lại, điện thoại gì đâu là thông tin thì đủ sắm đủ, thời xưa có một rừng ru thôi. Cuộc sống của anh thì thôi nói chung là vất vả, mình làm kiếm từng đồng một để là phục vụ cho con cái đi học, có một vài đồng rõ để cho con đi học, để kiếm tiền con đi học. Đây không làm gì, chỉ có làm rẫy thôi, làm rẫy phục vụ thêm nấu thêm rượu, mong làm ăn phát đạt, mạnh khỏe để con cái học hành phát đạt. Một lít là khoảng 15 phút. Rượu thì nguyên chặt thì 1 lít, một lít thôi, xong hết nọ cái nồi này đổ ngoài, đổ để cho cá ăn. Vì rượu ăn là đặc biệt là nhất là lá cày, men lá cày, men vùng bản là không pha cồn, không pha chế men ngoài hết, mình đặt là cho họ làm. Nói tên anh tiếng Vân Kiều, tên anh là Hồ Kiêm, Hồ cùng Hồ Bà Hư.